Nỗi sợ hãi đến từ sự không rõ ràng. Bạn sợ hãi bóng đêm bởi vì bạn không biết được trong cái bóng đêm đó nó có những cái gì. Thật sự bạn không sợ một con ma đâu, bạn sợ cái sự bạn không biết. Nếu bạn đứng ở một cái bờ vực, bạn nhìn xuống vực sâu, bạn sợ cái cảm giác ở vực sâu. Nhưng thật ra nếu mà bạn đứng ở dưới đáy vực sâu mà bạn nhìn lên thì bạn cảm giác nó rất là bình thường, vì bạn biết được ở xung quanh đó nó có những việc gì, cũng như một cái tầm nhìn, một cái mục tiêu mà bạn đặt ra và bạn không biết cách nào để chinh phục nó. Thì thật sự đó là cái quãng đường khi mà bạn định lực BTH. H là cái mục tiêu bạn đặt ra, B là cái điểm năng lượng đầu tiên của bạn, cái xuất phát điểm của bạn, và T là cái quãng đường, những sự vật, sự việc, môi trường xung quanh, nền tảng, tiền bạc, kiến thức để giúp bạn chinh phục được một cái mục tiêu là H ở đây. B, T, H thì trong đó cái sự quan trọng nhất là T, đúng không? Bạn sợ hãi cái T. T là sao? Là những cái con người, sự vật, sự việc, những cái cách thức hoạt động, những cái điều, những cái phương tiện giúp bạn đạt được mục tiêu. Và khi mà bạn không có sự rõ ràng về những điều đó, nó sẽ làm cho bạn cảm giác hoang mang, cảm giác lo lắng, cảm giác sợ hãi, cảm giác vô định về tương lai. Thật sự. Và nếu mà bạn biết được cái cách thức bạn làm những cái việc gì hôm nay, những cái hành động bạn cụ thể như thế nào, công việc bạn cần phải làm trong những ngày này để đạt được những cái thành tựu nhỏ, rồi đạt được thành tựu tuần, rồi đạt được thành tựu tháng, rồi nhiều tháng gộp lại nó thành nên một cái quá trình và giúp bạn chinh phục được mục tiêu đã đặt ra. Nếu bạn có một cái lịch trình cụ thể, bạn có một cái bản kế hoạch cụ thể, cũng như khi mà bạn xây dựng một căn nhà, bạn có cái bản thiết kế, thì lúc đó bạn chỉ cần gặp xi măng trộn theo cái tỷ lệ, rồi người thợ xây cái bức tường này, xây cánh cửa này, thiết lập lên, và cuối cùng bạn có bức tranh toàn diện của một căn nhà. Thì khi mà bạn có một cái mục tiêu, đúng không, bạn phải tìm hiểu cái quá trình. Bạn sợ hãi cái quá trình vì bạn không có cái sự rõ ràng. Khi mà bạn có cái sự rõ ràng, mọi thứ đều có thể đạt được. Cái vấn đề quan trọng là thời gian bao lâu để bạn có thể đạt được cái mục tiêu của mình. Thì đó là quá trình bạn hành động, bạn thực hiện mỗi ngày. Ví dụ như bạn muốn có một cái cơ thể đẹp, bạn muốn có một cái sức khỏe, bạn muốn có một cái năng lượng tràn đầy, bạn muốn có sự sáng tạo, bạn muốn cái khả năng giao tiếp, thuyết phục khách hàng, đúng không? Bạn muốn cải thiện tất cả những kỹ năng có giá trị mà bạn có thể trao đi cho thị trường và lấy về cái khoản tiền bạn mong muốn. Thì nó phải bắt đầu từ cái sự rèn luyện của bạn. Bạn thích làm nội dung, bạn thích sự sáng tạo, hãy bắt đầu làm, quay bất cứ cái cảnh gì mà bạn muốn. Về cái kỹ năng của bạn, bạn là một cái thợ cắt tóc, đúng không? Bạn quay về cách bạn cắt tóc, quay về những cái kiểu cách bạn tạo kiểu dáng. Bạn là một cái thợ dạy làm đẹp thì bạn quay về cách trang điểm, nối mi, cách rửa mặt, làm sao cho trong sáng, cách tạo nụ cười, đúng không? Bạn là một người chuyên về bán hàng, ví dụ sản phẩm của bạn là chai nước đi, đúng không? Bạn làm những nội dung cách các bạn nên uống nước chậm rãi. Uống một lần một ngụm nhỏ cỡ một cái nắp nước này thôi, và bạn có thể uống 1 đến 2 lần, nhưng mà trong vòng 10-15 phút bạn nên uống lại một lần nữa, đừng uống một lần một ngụm lớn. Đó là cái cách mà mình uống nước. Mình dạy về thể hình, thể thao, cải thiện cuộc sống, lên kế hoạch, lên mục tiêu cá nhân. Thì những cái đơn giản như thế này mình sẽ dạy hết trong cái lịch trình mà những học viên, những người bạn của mình. Thì đó là những cái cách đơn giản mà mình dạy họ cách bạn có thể uống nước, và bạn lên một cái nội dung về uống nước, về cách hoạt động uống nước. Sáng nên uống nước như thế nào, trưa nên uống nước như thế nào, tối nên uống nước như thế nào, và một người cần bao nhiêu lượng nước trong cơ thể là đủ. Thường thường là người ta hay nói là mỗi người là nên uống 2 lít nước, đúng không? Nhưng trong khi những người hoạt động ngoài trời và hoạt động nhiều hơn, người ta có thể uống đến 3 đến 4 lít nước. Chính bản thân mình là người uống mình hiểu. Còn có những người làm việc ít hơn, trong cái môi trường lạnh giá hơn, và cái sự mất nước của họ ít hơn, thì họ có thể uống từ 1 lít đến 1,5 lít. Không có cái điều gì gọi là quy định hết cho một cái cơ thể con người. Và cái điều quan trọng ở đây là khi mà bạn nhận biết được cái cơ thể mình thiếu cái gì thì bạn nạp cái đó vào. Chứ không có một cái quy chuẩn gì hết á. Khi mà bạn tập luyện, một người có thể là có một cái thể chất, cái cơ địa nó khó phát triển, thì bạn phải tập luyện những bài tập như thế nào để giúp cái cơ thể bạn theo thời gian dài á, thay đổi. Và một người có cái cơ thể mà dễ hấp thụ thì bạn phải tập luyện và dinh dưỡng, ăn uống như thế nào. Nó có rất là nhiều, một bài tập không thể áp dụng cho tất cả các bạn. Nên mà khi là với tư cách là một huấn luyện viên cá nhân, về cả cuộc sống, về cả tập luyện, về cả dinh dưỡng, về cách lên nội dung, thì mình sẽ dạy tất cả những điều cơ bản. Và khi các bạn hoàn thành những điều đó rồi thì các bạn có thể kiếm những người nâng cao hơn học, tùy theo mỗi lĩnh vực mà tất cả các bạn đầu tư vào, tùy theo cái mục tiêu các bạn ở đâu thì các bạn hãy tập trung vào đó. Và chúc cho tất cả các bạn của tôi luôn kiên trì, kiên định, vững tâm. Bạn của tôi